Cây gì mình nhớ nè. Mình nhớ không ra nó còn tên gọi mình nhớ ngoài ơi. Thì cây kèo nèo này nó mọc hoang ở những cái con sông nhỏ mà vô cái đường nước, những cái đường nước mà vô rẫy của nhà mình nghe các bạn. Và nó mọc rất là nhiều và tốt như thế này. Cái cọng đó nè, đây là cái cọng nè, rất là dài các bạn. Lá nó bự hơn cái mặt của mình nữa, lá nó rất là bự các bạn. Thì thường là lá này không có dùng để ăn. Khi mà mình ăn dùng tới nó là mình cắt ngang cái lá mình bỏ, mình chỉ dùng cái cọng như thế này thôi. Đây là cái cọng như thế này ha. Cái kèo nèo này được trồng hoặc là mọc ở thiên nhiên khắp mọi nơi nha các bạn. Nó có thể dùng trong những cái món lẩu nè, hoặc là những cái món dùng để chấm những cái món mắm á. Món mắm ăn rất là ngon. Và nó có cái lá thì rất là to và màu xanh các bạn. Thì về cái kèo nèo này nó mọc từ củ nó nằm sâu ở dưới cái lòng đất các bạn. Mà những nơi có đất bùn hoặc là cái sông mà cạn rồi đó này, nó hơi dẻo dẻo, đất nó hơi dẻo dẻo á, thì nó có thể sống luôn đó bạn. Nó phát triển rất là tốt. Thì cái thân của nó mọc từ củ lên luôn. Thân nó có 3 cạnh. Đây các bạn thấy có 3 cạnh nè. Trong thân nó thì rất là xốp các bạn. Các bạn có thể nhìn thấy bên trong thân của nó luôn. Và thân của nó như cái ổ ong á. Các bạn có biết cái ổ ong không? Ổ ong trong đó rất là nhiều. Thân nó rất là xốp mà khi các bạn bóp nó đó, các bạn nghe gọt gọt luôn ha. Thì các bạn ăn nó thì nếu mà ăn sống vẫn được. Thì mình thường ăn á, là mình ăn chỉ dùng trong những cái món lẩu thôi các bạn ơi, không có dùng trong ăn sống. Thì những người lớn á, người ta có thể dùng ăn sống được nha các bạn. Lá của nó rất là to và có hình giống như là một quả tim nha các bạn. Cái gân lá nó đi đây là cái lăn lá. Cái gân lá rất là to và hai bên lá của nó có một cái gân lá phụ nè, dọc theo cái lăn lá luôn các bạn. Và nó tụ lại ở trên cái đọt lá nè. Đây, tụ trên đọt lá như là một cái mũi tên trên đây ha, rất là nhọn nha. Thì kèo nèo này á, các bạn ăn á, các bạn nấu nó thì nó sẽ teo lại nha các bạn. Teo rất là nhỏ lại và ăn rất là dai và ngon. Nó thấm những cái vị của canh hoặc là mắm á. Thì đa số cái này là ăn mắm rất là ngon các bạn. Kèo này ăn mắm rất là ngon đó, ăn mắm rất là ngon. Và khi người ta dùng, người ta sẽ rửa sạch và ngâm muối, và người ta sẽ bẻ những cái cọng non các bạn. Còn dưới đây là chắc hơi già, dưới phần này là hơi già. Mình chỉ biết ăn cái này và rau nhút. Thì rau nhút nó hôi hơn cái này các bạn. Thì cái này nó không có mùi vị gì hết, nó rất là lạt. Thì cây kèo nèo này có thể dùng để nấu canh chua, nấu lẩu. Các quán ăn người ta ưa dùng đó lắm. Thì đa số là người dân mình cắt cái này để bán. Thì tầm khoảng 3-4 ngàn dùng nó 1 ký rồi này, rất là rẻ. Thì nó một bó thì tầm nửa ký thôi, ăn rất là ngon. Các bạn khi bẻ tươi ăn rất là ngon nha. Đừng có nên để qua ngày, qua đêm ăn rất là khó chịu. Thì trong thuốc chữa bệnh cây kèo nèo này mình không hiểu về nó nhiều nha bạn. Về phần thuốc chữa bệnh thì mình không có nghe nói. Và sau lúc mà mình quay video này cho các bạn xem á,